Khi bạn nghe đến từ sa mạc, có lẽ trong đầu bạn hiện lên hình ảnh của một vùng đất khô cằn, rộng lớn và dường như vô tận. Bạn tưởng tượng ra những đun cát mênh mông, mặt trời rực cháy trên cao, và không khí nóng như thiêu đốt mọi thứ. Một nơi mà dường như không gì có thể sống sót, chỉ có sự im lặng và trống trải kéo dài đến tận chân trời. Phim ảnh thường cho ta thấy những người lữ hành cô đơn vật lộn trên những vùng đất vàng vắng vẻ, như thể sa mạc chỉ là thử thách khắc nghiệt dành cho con người. Nhưng đó chỉ là bề nổi mà thôi. Đằng sau vẻ ngoài khắc nghiệt ấy là một thế giới phức tạp hơn nhiều. Sa mạc là vùng đất của những điều cực đoan. Ban ngày thì nóng rát, ban đêm thì lạnh buốt, và mưa thì hiếm hoi và quý giá. Sự thay đổi nhiệt độ đột ngột khiến mọi sinh vật phải thích nghi không ngừng. Chúng ta dễ dàng chỉ nhìn thấy sự trống rỗng, nhưng đó là sai lầm đầu tiên của chúng ta. Sa mạc không chỉ là khoảng không vô tận, mà còn là nơi ẩn chứa nhiều điều bất ngờ. Cũng giống như khi gặp một người lạ, ta đánh giá qua vẻ ngoài mà bỏ lỡ câu chuyện ẩn giấu bên trong. Sa mạc cũng vậy, nó có những bí mật mà chỉ những ai chịu quan sát mới nhận ra. Bên dưới vẻ yên tĩnh ấy, sa mạc lại tràn đầy năng lượng và sự sống. Những sinh vật nhỏ bé, những loài cây kỳ lạ vẫn âm thầm tồn tại và phát triển. Mỗi loài cây, loài vật ở đây đều có bí quyết riêng để tồn tại. Chúng đã tiến hóa qua hàng ngàn năm để thích nghi với môi trường khắc nghiệt này. Đây không phải là câu chuyện về sự trống rỗng, mà là về sức sống mãnh liệt không thể ngăn cản. Sự sống ở đây không chỉ tồn tại mà còn vươn lên mạnh mẽ, bất chấp mọi thử thách. Vậy nên, hãy gạt bỏ những ý nghĩ cũ và cùng bước vào thế giới ăn dấu của sa mạc. Hãy mở lòng để cảm nhận những điều kỳ diệu mà nơi này mang lại. Chúng ta sẽ khám phá cách sự sống phát triển ở những nơi tưởng chừng không thể. Từ những mầm cây nhỏ bé đến những động vật kiên cường, tất cả đều góp phần tạo nên bức tranh sống động của sa mạc. Chúng ta sẽ thấy những mánh khóe và chiến lược giúp sự sống tồn tại. Mỗi loài đều có cách riêng để vượt qua thử thách, từ việc ẩn mình đến việc tìm kiếm nguồn nước quý giá. Sa mạc không chỉ có cát và nặng, mà là một thế giới của sự kiên cường và vẻ đẹp. Những bông hoa nở rộ giữa cát vàng là minh chứng cho sức sống phi thường ấy. Bạn đã sẵn sàng để nhìn thấy sa mạc thật sự chưa? Hãy để trí tưởng tượng của bạn dần lồi và khám phá những điều chưa từng biết đến. Hãy bắt đầu hành trình của chúng ta và cùng nhau khám phá những bí mật ẩn sâu trong lòng sa mạc rộng lớn này. Bề mặt sa mạc có thể trông yên ắng, nhưng bên dưới lớp cát là cả một thành phố ẩn giấu. Những loài như chuột túi, thần lan và rắn trộn nắng gắt bằng cách sống dưới lòng đất. Hàng của chúng mát mẻ, an toàn và đầy sức sống. Những đường hầm này không chỉ là nơi trú ẩn, mà còn là kho dự trữ thức ăn, nơi nuôi con và lối thoát hiểm. Ngay cả côn trùng như kiến và bồ cũng xây dựng những tổ ngầm rộng lớn. Bản thân đất cũng sống động, chứa đầy vi khuẩn và nấm giúp tái tạo dinh dưỡng và nuôi dưỡng cây cối. Những sinh vật nhỏ bé này là anh hùng thầm lặng của sa mạc, giúp sự sống tồn tại từ dưới lên. Khi mưa hiếm hoi đến, chính công việc của chúng giúp cây cối bừng tỉnh. Vì vậy, lần sau khi bạn nhìn thấy một vùng sa mạc cằn cỗi, hãy nhờ sự sống thực sự đang ẩn dưới chân bạn. Mặt đất là nơi trú ẩn, là cộng đồng, là nền tảng cho sự sống. Sự sống ở sa mạc rất thông minh, luôn tìm được cách tồn tại. Bề mặt có thể trông trống rỗng, nhưng chỉ cần đào sâu hơn một chút, bạn sẽ thấy cả một thế giới hoạt động. Câu chuyện thật sự của sa mạc được viết ở dưới lòng đất. Đôi khi, bạn phải nhìn xuống dưới mới thấy được toàn cảnh. Động vật sa mạc là những chuyên gia sinh tồn, sống giữa cái nóng bỏng rát và khô hạn khắc nghiệt mà ít loài nào chịu đựng nổi. Mỗi ngày trôi qua, chúng phải đối mặt với thử thách tìm nước, thức ăn và nơi trú ẩn dưới ánh mặt trời gay gắt. Mỗi loài đều có cách thích nghi riêng với cái nóng và khô hạn. Một số loài đào hang sâu dưới cát để tránh nắng, số khác lại phát triển những đặc điểm độc đáo để tồn tại. Hãy lấy lạc đà làm ví dụ, bướu của nó chừa mờ, không phải nước, giúp nó có năng lượng và nước cho những chuyến đi dài. Lạc đà còn có thể đóng kín lỗ mũi để tránh cát bay vào khi gió lớn. Cáo Fennec có đôi tai to như cái quạt, giúp tỏa nhiệt và làm mát cơ thể. Đôi tai này còn giúp chúng nghe được tiếng động nhỏ nhất của con mồi dưới cát. Phần lớn động vật sa mạc sống về đêm, hoạt động khi trời mát. Ban ngày, chúng ẩn mình trong bóng râm hoặc dưới lòng đất để tránh cái nóng thiêu đốt. Các loài bò sát như thần lan, rắn có da vầy để giữ nước và lấy đồ ấm từ thức ăn. Lớp vầy này còn giúp bảo vệ chúng khỏi cát nóng và kẻ thù. Thần lằn gai có thể gồm xương trên da rồi dẫn nước về miệng, biển những giọt xương nhỏ bé thành nguồn sống quý giá giữa sa mạc khô cằn. Bộ cấp sa mạc làm chậm quá trình trao đổi chật, có thể sống chỉ với một bữa ăn trong nhiều tháng. Chúng ẩn nấp dưới đá hoặc cát để tránh nhiệt độ cao ban ngày. Nhiều loài côn trùng có lớp sáp để giữ nước, giúp chúng không bị mất nước khi nhiệt độ tăng cao. Một số còn biệt thu thập xương đêm trên lưng để uống. Từ lạc đà to lớn đến con bồ nhỏ xíu, mọi sinh vật đều được tạo ra để phù hợp với cuộc sống ở sa mạc. Sự đa dạng này cho thấy khả năng thích nghi phi thường của tự nhiên. Những cách thích nghi này thật tài tình, là giải pháp của tự nhiên cho những thử thách khắc nghiệt. Mỗi chiến lược sinh tồn đều là kết quả của hàng triệu năm tiến hóa.
Những loài vật này không chỉ sống sót, chúng còn phát triển mạnh mẽ, dạy chúng ta về sự sáng tạo và bền bỉ. Chúng là minh chứng cho ý chí sống mãnh liệt giữa nghịch cảnh. Sa mạc đầy ắp những câu chuyện về thích nghi. Mỗi ngày, các loài vật lại viết tiếp câu chuyện sinh tồn của mình. Mỗi loài vật là bằng chứng cho sức mạnh của quá trình tiến hóa, là kết quả của sự chọn lọc tự nhiên không ngừng nghỉ. Ở nơi khắc nghiệt nhất, sự sống vẫn tìm ra lối đi. Dù điều kiện có khó khăn đến đâu, thiên nhiên vẫn luôn biết cách thích nghi và vươn lên. Thế giới động vật sa mạc là bài học về sự sống còn, về sức mạnh của sự thích nghi và khả năng vượt qua mọi thử thách của tự nhiên. Khi nghĩ đến thực vật sa mạc, chắc bạn sẽ nhớ đến xương rồng, biểu tượng của sự sống kiên cường giữa vùng đất khô cằn. Và điều đó hoàn toàn có lý, bởi xương rồng là bậc thầy thích nghi với môi trường khắc nghiệt. Gai của chúng không chỉ giúp bảo vệ khởi động vật ăn cỏ mà còn giảm thiểu sự mất nước qua bề mặt. Lớp dạ dày bóng loáng như một tấm áo giáp giữ lại độ ấm quý giá bên trong thân cây. Xương rồng trừ nước trong thân mỏng, có thể phình to sau mỗi trận mưa hiếm hoi. Chúng hút nước thật nhanh sau những cơn mưa ngắn ngủi, tận dụng từng giọt nước quý giá. Lượng nước này được dự trữ và dùng dần trong nhiều tháng khô hạn, giúp cây sống sót qua những giai đoạn khắc nghiệt nhất. Rễ của xương rồng lan rộng và nông, chỉ cách mặt đất vài cm để bắt được từng giọt nước mưa rơi xuống. Trong khi đó, các loài cây khác như bụi creosote lại phát triển rễ ăn sâu hàng mét để hút nước ngầm dưới lòng đất. Lá nhỏ, phủ dầu của chúng giúp hạn chế bốc hơi nước, bảo vệ cây khỏi ánh nắng gay gắt. Một số loài thực vật sa mạc còn có khả năng ngủ yên khi hạn hán kéo dài, chờ đợi thời điểm thích hợp để hồi sinh. Chỉ cần một cơn mưa, chúng sẽ bừng tỉnh, xanh tươi và nở hoa rực rỡ. Cây mỏng nước như nha đầm trữ nước trong lá dày, giúp chúng vượt qua những ngày nắng hạn kéo dài. Chúng mọc sát mặt đất để tránh gió khô và giảm thiểu sự bốc hơi nước từ lá. Tất cả những loài cây này đều tuân theo một quy tắc sống còn, tiết kiệm từng giọt nước, không để lãng phí dù chỉ là chút ít. Nhờ những chiến lược thông minh này, chúng không chỉ sống sót mà còn phát triển mạnh mẽ, thậm chí trở nên tươi tốt khi điều kiện thuận lợi. Thực vật sa mạc là hình mẫu về sự hiệu quả, bền bỉ và sáng tạo trong tự nhiên. Cách thích nghi của chúng là bài học về sự khéo léo, linh hoạt và khả năng vượt qua nghịch cảnh. Dù trong điều kiện khắc nghiệt nhất, nơi tưởng chừng sự sống không thể tồn tại, sự sống vẫn có thể nảy nở, vươn lên mạnh mẽ từ cát nóng và nắng cháy. Màu xanh của sa mạc là chiến thắng của sự sống còn, là minh chứng cho sức mạnh của tự nhiên. Những loài cây này cho ta thấy, chỉ cần có ý chí và công cụ phù hợp, điều không thể cũng trở thành có thể. Sự thích nghi tuyệt vời của chúng là nguồn cảm hứng cho con người trong việc đối mặt với thử thách. Sa mạc tưởng như cằn cỗi, lại là khu vườn của những điều kỳ diệu không ngờ tới, nơi sự sống luôn tìm được cách để tỏa sáng. Hãy tưởng tượng bạn đang đi qua sa mạc chỉ toàn màu nâu và vàng, rồi bất ngờ, một luồng màu sắc bùng lên. Sau những trận mưa lớn hiếm hoi, sa mạc bỗng nở rộ hoa dại trong hiện tượng gọi là siêu nổ. Hàng triệu hạt giống nằm ngủ yên nhiều năm, chỉ cho thời điểm lý tưởng. Khi mưa đến, tất cả cùng nảy mầm một lúc, phủ kín sa mạc bằng những màu sắc rực rỡ. Những bông hoa này, gọi là hoa ngạn ngày, xông rất nhanh, mọc, nổ và kết hạt chỉ trong vài tuần. Màu sắc tươi sáng của chúng thu hút các loài thu phần, tạo nên một đợt bùng nổ sự sống ngắn ngủi mà quan trọng. Sự xuất hiện này nuôi sống côn trùng, chim chóc và các loài động vật, tạo ra một làn sóng nở đủ. Trong một thời gian ngắn, sa mạc trở thành khu vườn trù phú. Siêu nổ là lời nhắc nhở sa mạc không chết, chỉ đang chờ thời cơ. Tiềm năng của sự sống luôn ăn dấu, chỉ cho điều kiện phù hợp để bùng nổ. Màu sắc của sa mạc là sự tôn vinh sức sống mãnh liệt. Đó là cách thiên nhiên chứng minh rằng vẻ đẹp vẫn có thể tồn tại ở nơi khắc nghiệt nhất. Ngay cả vùng đất khô cằn nhất cũng có thể khiến ta bất ngờ. Siêu nộ là lễ hội bí mật của sa mạc. Sa mạc là nơi có những hiện tượng tự nhiên kỳ lạ nhất trên trái đất. Đun cát biết hát ngân vang khi gió thổi, tạo nên những âm thanh trầm sâu như bản nhạc. Ở thung lũng chết, những hòn đá tự động trượt trên mặt đất được đẩy đi bởi lớp băng mỏng và gió. Ảo ảnh xuất hiện trong những ngày nóng, đánh lừa người đi qua bằng hình ảnh nước không có thật. Những vòng tròn thần tiên ở Namibia, những mảng đất trong bao quanh bồi cổ cao, rải rác trên mặt đất thành hoa văn bí ẩn. Các nhà khoa học vẫn tranh luận về nguyên nhân, do mồi, do cây cạnh tranh hay còn điều gì khác. Những hiện tượng này nhắc chúng ta rằng còn rất nhiều điều chưa biết. Sa mạc đầy rẫy những điều bất ngờ, từ cát biệt hát đến đá từ di chuyển. Những bí ẩn này thách thức hiểu biết của chúng ta về tự nhiên. Mỗi cảnh tượng lạ là một manh mối về sự phức tạp ăn dấu của sa mạc. Những điều kỳ diệu ở sa mạc cũng độc đáo như chính sự sống nơi đây. Luôn còn nhiều điều để khám phá ở những vùng đất hoang dã này. Sa mạc là vùng đất của những điều kỳ thú, cả hữu hình lẫn vô hình. Sa mạc không phải là vùng đất chết, mà rất quan trọng với sức khỏe của hành tinh chúng ta. Bề mặt sáng của sa mạc phản chiếu ánh nắng, giúp điều hòa nhiệt độ trái đất. Nếu không có sa mạc, hành tinh sẽ hấp thụ nhiều nhiệt hơn, làm trầm trọng thêm biến đổi khí hậu.
Bụi sa mạc giàu khoáng chất bay qua đại dương để bón phân cho rừng mưa và nuôi sống sinh vật phù du biến. Bụi từ Sahara nuôi dưỡng rừng Amazon, kết nối các hệ sinh thái cách xa nhau. Sa mạc cũng là nguồn cảm hứng tinh thần, thử thách con người, hình thành văn hóa và tôn giáo. Ngày nay, sa mạc là nơi lý tưởng để phát triển năng lượng mặt trời, tận dụng ánh nắng cho nguồn điện sạch. Sa mạc là phòng thí nghiệm sống, dạy chúng ta cách tiết kiệm nước và thích nghi. Nghiên cứu sự sống ở sa mạc giúp tìm ra giải pháp cho nông nghiệp, y học và kỹ thuật. Những vùng đất này là kho tàng kiến thức và tài nguyên quý giá. Sa mạc là phần không thể thiếu của hệ sinh thái toàn cầu, đó là nguồn cảm hứng và đổi mới cho con người. Giá trị của sa mạc vượt xa những bãi cát. Sức mạnh của sa mạc che giấu sự mong manh của nó. Biến đổi khí hậu đang làm sa mạc nóng hơn, khô hơn, đầy sự sống tới giới hạn. Ngay cả những loài cây, loài vật cũng coi nhất cũng có thể không chịu nổi nhiệt độ tăng cao và mưa thất thường. Hoạt động của con người, mở rộng đô thị, canh tác, xe địa hình, làm tổn thương môi trường mong manh này. Khai thác quá mức nước ngầm khiến thực vật và động vật thiếu nguồn sống. Ô nhiễm lại càng gây thêm áp lực cho hệ sinh thái nhạy cảm này. Chúng ta thường làm tổn hại sa mạc mà không nhận ra hậu quả. Bảo vệ sa mạc là hành động chống biến đổi khí hậu và kiểm soát tác động của con người. Chúng ta có thể lập khu bảo tồn, sử dụng nước hợp lý và phát triển du lịch bền vững. Sức chịu đựng của sa mạc là có giới hạn. Chúng ta có trách nhiệm giữ gìn những thế giới độc đáo này. Tương lai của sa mạc phụ thuộc vào lựa chọn của chúng ta. Chúng ta phải tôn trọng và bảo vệ vẻ đẹp mong manh này. Sự tồn tại của sa mạc nằm trong tay chúng ta. Hành trình của chúng ta qua sa mạc kết thúc, nhưng những bài học vẫn còn mãi. Sa mạc không hề trống rỗng, nó đầy ắp những câu chuyện an dấu về sự sống sót. Động vật tránh nóng, thực vật tích trữ nước và đất đai bùng nổ sắc màu sau những cơn mưa. Sa mạc dạy ta về sự kiên trì và sáng tạo. Tinh thần của nó là sức sống bền bỉ, đối mặt với thử thách và vươn lên từ nghịch cảnh. Đây không chỉ là những sự thật, mà còn là nguồn cảm hứng cho chính cuộc sống của chúng ta. Khi gặp khó khăn, hãy nhớ đến sự kiên nhẫn và thích nghi của sa mạc. Nếu có chiến lược phù hợp, chúng ta cũng sẽ vượt qua trở ngại. Sa mạc đòi hỏi sự tôn trọng và hé lộ vẻ đẹp bên dưới bề mặt khô cằn. Nó là biểu tượng của hy vọng và sức chịu đựng. Hãy mang theo sự hiểu biết này trong cuộc sống. Sa mạc là phần quan trọng và đang bị đe dọa của thế giới. Bảo vệ sa mạc cũng chính là bảo vệ tinh thần bền bỉ của sự sống. Câu chuyện về sa mạc là điều mà tất cả chúng ta cần ghi nhớ.